Xin chào mọi người đã quay trở lại với kênh channel của mình. Trong clip ngày hôm nay thì mình sẽ chơi thử những loại slime mà mình đã mua được ở chỗ sách gần trường nha. Bây giờ chúng mình cùng bắt đầu vào video này thôi. Loại slime đầu tiên có một cái màu xanh lá cây và nó hơi nhạt một chút, thế nên là nhìn trong nó rất là đẹp. Mình không hiểu sao loại slime nào mình mua ở trường nó cũng không được dẻo và nó kiểu nó tuy rất là trong và nhìn nó rất là đẹp hơn những loại slime mà mình đã làm, nhưng mà nó thì không được dẻo cho lắm, mình cũng không hiểu sao. Nhưng mà chơi thì khá là mát tay, mình cũng rất là thích cái loại slime này. Nó dẻo hơn một chút thì nó thực sự rất là tuyệt vời. Và slime này thì có một cái mùi rất là thơm, chơi thì rất là quickie luôn mọi người ạ. Slime tiếp theo có hình một cái con bọ cánh cam. Slime này thì không được trong và có cái mùi rất là thơm. Đặc biệt cái slime này thì nó cực kỳ dẻo. Mình không biết là sao nữa, nhưng mà mình đã mua được tầm khoảng là gần 5 cái con bọ này và chơi nó hộp nào cũng dẻo chứ không phải nó bị chảy. Mình cũng không hiểu sao, và cái chất này người ta làm mình rất là thích. Thực sự là mình rất là thích chơi cái slime này luôn. Chơi nó cực kỳ dẻo luôn đấy mọi người ạ. Và nó tạo ra rất nhiều bong bóng. Chơi cũng cực kỳ quickie và mình cũng rất là thích slime này. Có thể cái slime này là cái slime mà mình thích nhất trong hôm nay mình mua luôn. Và trong clip này thì có vài chỗ mình nói chuyện nó hơi bị kiểu bắt ngứa và cũng khá là khàn, thì mong mọi người thông cảm, tại vì là mình vào đội văn nghệ, thế nên là mình hát thì cái bài đấy nó lên rất là cao, mình gào rất là nhiều, thế nên là giọng của mình bây giờ nó cũng rất là đau, thế nên là mọi người thông cảm cho mình nha. Slime tiếp theo mà mình đã mua được là loại slime hình đầu của một chú gấu. Slime này thì mọi người có thể thấy là nó cực kỳ trong và rất là đẹp. Mình thì nhìn em này lần đầu tiên là mình đã mua luôn rồi. Cái khuyết điểm của em này là không được dẻo, còn cái ưu điểm mà mình rất là thích đó chính là em này cực kỳ trong và thơm và rất là quickie và nhìn nó rất là đẹp luôn đấy mọi người ạ. Mình thì mình cực kỳ thích những loại slime mà mình đã mua được ở trường. Và bây giờ thì mình phải bye bye mọi người rồi. Mọi người xem hết video này nha. Bye bye mọi người, hẹn gặp lại mọi người vào những video sau. Bye bye.